Đất Phong có 1 vạn hộ dân mà đã đăng xuất hết 9.900 người. Thế nhưng vị vương gia cao quý của vùng đó lại chẳng thèm quan tâm. Con nửa đêm phi ngựa tốc hành 800 dặm về kinh thành, chỉ vì muốn rủ hoàng đế ăn một bữa cơm. Hoàng huynh, đệ thực sự không có lừa huynh đâu. Huynh ăn thử là biết liền hà. Đảm bảo ngon hơn hẳn cao lương mỹ vị trong cung luôn. Đệ, dù sao đệ cũng là một vương gia đó. Vậy mà dám đánh xe ngựa suốt cả đêm, chỉ để chạy tới đây lôi chậm đi ăn cái thứ mì gói gì đó sao? Chuyển ra ngoài thì còn ra thể thống gì nữa? Chuyển ra ngoài thì đã sao chứ? Đồ ngon thì có ai mà nỡ từ chối cơ chứ? Thôi bỏ đi, dù sao cũng là đệ ruột thịt cùng một mẹ. Nếu năm đó đệ ấy không bị ngã hỏng não thì chấm cũng chẳng ngồi được lên cái ghế hoàng đế này đâu. Không phải chậm không muốn đi, chỉ là dạo này khắp nơi đang xảy ra nạn đói. Hoàng huynh thực sự không dứt ra được. Hay là đệ tìm thượng quan Bắc Văn thử xem. Thượng quan Bắc Văn giật thót cả mình, nghĩ tới năm đó lúc Cẩm Thành nói là làm món ngon. Kết quả làm cho triều thần ăn xong là nôn thốc nôn tháo, tức thì mồ hôi hột vã ra nhễ nhại, đang muốn từ chối thì đã bị Lục Cẩm Thành vỗ mạnh vào vai một cái. Cậu đúng là huynh đệ tốt của bản vương mà. Nếu hoàng huynh đã không có rảnh, vậy thì cậu đi đi. Bản vương có thẻ VIP nè. Không đi là phí cả đời luôn đó. Lục vương gia, hạ quan còn rất nhiều công văn cần phải phê duyệt ạ. Vậy sao? Thế thì bản vương cho phép cậu mang cả công văn sang phủ ta mà phê duyệt. Nếu Lục vương gia đã nói như vậy rồi, thượng quan Ái Khanh, ngươi cứ đi cùng đệ ấy xem sao. Thượng quan Bắc Văn khóc không ra nước mắt, bị Lục Cẩm Thành nửa đẩy nửa kéo ra khỏi cửa. 3 canh giờ sau, 3 người họ đã xuất hiện trước cửa quán ăn Hữu Gian. Nhưng lúc này cửa tiệm lại đóng kín mít. Triệu Thanh Phong xuống xe gõ cửa một hồi lâu, cũng không thấy phản hồi gì. Ha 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 ha. Vương gia, đây chính là quán ăn ngon lành mà ngài nói đó hả? Chẳng lẽ tiểu nương tử kia cầm tiền vàng của ngài rồi bỏ trốn rồi sao? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Có lẽ hôm nay cô ấy không mở cửa kinh doanh. Ngày mai chắc sẽ mở thôi. Vương gia thật sự tin cô ta sao? Nhưng ông nhìn nơi này xem, nơi đồng không mông quạnh thế này, nhìn chẳng giống nơi có thể làm ra món ngon tuyệt thế gì cả. Này Thanh Phong, ngươi nói với ông ta xem món mì gói đó có phải cực phẩm không? Món mì gói đó đúng là cực phẩm nhân gian. Vương gia nói đều là sự thật cả. Hừ, làm gì có chuyện thuộc hạ lại không nói giúp chủ tử của mình chứ. Lục Cẩm Thành đích thân tiến lên gõ cửa, nhưng vẫn không có ai phản hồi, đành phải đưa thượng quan Bắc Văn quay về vương phủ. Lục vương gia, không phải tôi không tin món ngon đó của ngài, chỉ là hiện tại nhiều nơi đang xảy ra nạn đói, dân tị nạn sắp tràn đến kinh thành rồi. Tôi thực sự không có tâm trí nghĩ đến chuyện ăn uống. Bản vương biết là đang có nạn đói. Hơn nữa, biết đâu khi ông đến đó ăn món ngon xong lại nghĩ ra cách thì sao? Thượng quan đại nhân, mì gói ở quán đó đóng gói rất tinh xảo, cách làm cũng vô cùng đơn giản. Chỉ cần dùng nước sôi trong chưa đầy nửa khắc là có thể ăn được rồi. Thật sự có loại đồ ăn thần kỳ vậy sao? Đúng là như vậy. Mì gói đó không chỉ tiện lợi mà còn cực kỳ ngon nữa đó. Nếu đã vậy, ngày mai chúng ta lại đến quán đó xem sao. Những ngày qua để lo liệu lương thực, tôi dầu dĩ đến mức mất ngủ. Xe chở lương thực đường xá bùn lầy nên chậm trễ không ít. Lương thực chưa đến tay dân tị nạn đã bị móc rồi. Nếu thực sự có thứ đồ như vậy thì mọi người đã giúp tôi một việc lớn rồi. Ông cứ yên tâm đi, tuyệt đối sẽ không làm ông thất vọng. Đến lúc đó, biết đâu ông còn ghiền quán đó hơn cả tài chứ. Thượng quan đại nhân, đồ ở đó đảm bảo ông ăn một lần là nhớ mãi không quên. Cùng lúc đó, tại quán ăn, Linh Chi Hạ hôm nay sở dĩ không mở cửa là vì hôm nay cô ấy vừa cứu một người. Lúc này, cô gái đó từ từ mở mắt ra, nhìn lên bóng đèn đang sáng trên trần nhà, ánh mắt vẫn còn chút lờ đờ. Chẳng phải là ban đêm sao? Sao lại sáng rực thế này? Đây là đâu? Sao tôi lại ở đây? Cô tỉnh rồi à? Đây là quán ăn của tôi. Cô bị ngất ở ngay trước cửa quán, nên tôi đã đưa cô vào trong. Tôi đã ngủ cả đêm rồi sao? Sao nhanh tới sáng thế này? Không đâu, cô mới chỉ ngủ được nửa canh giờ. Lúc này cô còn bị sốt cao. Giờ ăn chút cháo lót dạ đi nhé. Nếu mới chỉ ngủ nửa canh giờ, lẽ ra vẫn là ban đêm chứ. Sao căn phòng này lại sáng sủa thế này, y như ban ngày vậy? Linh Chi Hạ không trả lời,
mà đưa bát cháo trên tay đến trước mặt cô ấy. Cô gái nhìn chằm chằm vào bát cháo. Hạt gạo được nấu mềm nhừ, có một lớp nhựa cháo. Trong cháo còn trộn thêm thịt băm, không kìm được mà nuốt nước miếng. Bát cháo ngon thế này tôi ăn thật được sao? Đây là nấu cho cô mà. Đương nhiên là ăn được rồi. Có được câu trả lời chắc chắn, cô gái bưng bát cháo thịt nạc Linh Chi Hạ nấu, rồi bắt đầu ăn, từng thìa đưa vào miệng. Sợ chậm một chút là hết, cô ăn từ từ thôi. Đừng để bị nghẹn, nếu không đủ trong nồi vẫn còn đấy. Tôi sẽ lấy thêm cho. Tôi tên là Lý Thúy. Tôi bỏ nhà trốn ra đây. Vết thương trên trán cô là do người nhà gây ra à? Là cha tôi dùng bát ném chúng. Ông ấy nói tôi lớn ngần này rồi mà không biết nghĩ cho gia đình, chỉ biết bướng bỉnh thôi. Lý Thúy nhanh chóng kể rõ tình cảnh của mình. Linh Chi Hạ mới biết cô bé năm nay mới 14 tuổi, bị người nhà ép gả cho một lão già hơn 50 tuổi. Vì không đồng ý nên bị cha mẹ đánh chửi, chịu không nổi nữa nên mới bỏ trốn. Hasi, ở thời hiện đại, tuổi này đúng chuẩn là một đứa trẻ, đang còn cắp sách đến trường. Vậy mà ở cổ đại lại bị người nhà ép đi lấy chồng. May mà Lý Thúy Nhi có ý thức phản kháng, dám bỏ trốn khỏi nhà. Chủ quán, tôi nghĩ mình nên đi thôi. Tôi ở đây sẽ gây rắc rối cho cô mất. Nếu người nhà tôi tìm tới đây thì phiền lắm. Không sao đâu, em cứ yên tâm ở đây tịnh dưỡng. Giờ em còn chạy đi đâu được nữa. Nếu bị người nhà bắt lại, em sẽ phải gả cho lão già góa vợ đó. Tôi thà nhảy sông cũng không gả cho lão già đó đâu. Đã có can đảm để ra đi, lẽ nào không có dũng khí để sống tiếp? Sao? Nhưng tôi không biết làm thế nào, tôi không thể phản kháng. Chỉ còn cách đăng xuất thôi. Kiếp sau là một nam nhi, tôi mới có được tự do thực sự. Ha ha ha. Không, em không chỉ có mỗi con đường cụt. Chỉ cần em muốn, tôi sẽ giúp em. Thật sao? Nhưng người nhà tôi đã nhận sính lễ của lão già kia rồi. Họ sẽ không để tôi đi đâu. Sính lễ bao nhiêu? 10 lạng bạc. Người nhà tôi đã nhận 10 lạng bạc sính lễ của lão ta. Em cứ yên tâm đi. Nếu người nhà em tìm đến tận cửa, số tiền đó tôi sẽ trả giúp em. Em có muốn ở lại đây làm việc không? Tôi đồng ý. Dù có làm nô tỳ cho tỷ tỷ cả đời tôi cũng cam lòng. Được, từ khoảnh khắc này trở đi, em cứ nghe tôi. Giây trước còn là sinh viên nghèo thất nghiệp, giây sau đã trở thành triệu phú, chỉ vì quán ăn của cô có thể thông tới cổ đại. Khoai lang ế của bà con thời hiện đại không chỉ được cô mang về cổ đại bán đắt như tôm tươi, mà còn đổi được gốm sứ, ngọc bích vô giá. Chủ quán, sao hôm qua cô không mở cửa vậy? Tôi cứ tưởng cô không bao giờ mở cửa nữa chứ. Đúng đó. Hôm qua tôi qua đây thấy cửa đóng then cài, cứ ngỡ là không bao giờ được ăn khoai lang ngon thế này nữa. Hôm qua tôi bận chút việc nên không thể mở cửa kinh doanh được. Mong mọi người lượng thứ. Hôm nay vẫn có khoai lang, mì gói và ma lạt thằng nhé. Số lượng chuẩn bị cực kỳ dồi dào luôn. Mọi người cứ yên tâm mà mua nhé. Có đâu để mua là tốt rồi. Một ngày mà tôi không được ăn khoai lang là trong lòng bứt rứt không chịu nổi. Chứ còn gì nữa. Chỉ cần một ngày không ăn là tim gan cứ như bị kiến bò ấy. Khó chịu cực kỳ luôn. Mau, cho tôi gọi món. Cho tôi một combo mì gói với 10 củ khoai lang nữa. Ngươi lấy nhiều khoai vậy thì bọn ta hết phần à? Đúng thế. Ngươi không được ích kỷ như vậy chứ. Ngươi mua hết sạch rồi thì bọn ta ăn cái gì? Mọi người cứ yên tâm. Hôm nay khoai lang có rất nhiều, muốn bao nhiêu cũng có hết. Nghe Linh Chi Hạ giải thích xong, mọi người mới yên tâm bắt đầu gọi món. Linh Chi Hạ nhanh chóng bận rộn, vừa làm vừa hướng dẫn cho Lý Thúy. Chủ quán, cô thuê thêm người à? Đúng vậy, có thêm người giúp thì mọi người sẽ được ăn ngon nhanh hơn đúng không? Cũng đúng, thêm một người, ít nhất là không phải chờ lâu. Chúng ta cũng được ăn món ngon sớm hơn. Lát sau, Lục Cẩm Thành dẫn theo thượng quan Đắc Văn và Triệu Thanh Phong đi vào. Thấy Lục Cẩm Thành lấy ra thẻ VIP lấp lánh, Linh Chi Hạ vội vàng mang bàn ghế xếp ra đón. Hội viên VIP quý tộc, xin hỏi ngài dùng bữa tại đây à? Ngài muốn tự mình chọn món hay để tôi chọn giúp ngài đây? Ta thích tự mình chọn hơn. Cứ để ta tự đi chọn là được. Thanh Phong, người vốn cũng có thẻ VIP mà. Mấy việc vặt vãnh này không đến lượt ngươi làm đâu. Cứ để chủ quán làm là được rồi. Ngoài ra, lấy thêm nhiều khoai lang một chút. Được rồi, tôi đi chuẩn bị ngay đây.
Linh Chi Hạ nói xong liền đi tới khu nguyên liệu. Mì gói lấy mỗi vị một gói, xiên que mỗi loại lấy một xiên. Khoai lang cũng bưng ra một đĩa. Chẳng mấy chốc, trên bàn đã bày 3 bát mì gói bốc khói nghi ngút. Bên cạnh còn đặt thêm một đĩa khoai lang. Khách quan, đồ ăn lên đủ rồi ạ? Nếu vẫn chưa đủ, tôi có thể đi nấu thêm. Cứ vậy đi. Khi nào cần ta sẽ gọi cô. Sau khi Linh Chi Hạ đi, Lục Cẩm Thành liền cầm đũa gắp lấy miếng. Mì gói, Triệu Thanh Phong cũng không đợi được mà cho ngay vào miệng. Thượng quan Bắc Văn đứng bên thấy hai người ăn ngon lành, cũng thử gắp một ít mì bỏ vào miệng nhai. Sợi mì dai giòn quyện với nước dùng đậm đà, ngay lập tức khiến ông ấy mê mẩn. Đây là cái gì vậy? Cái này ngon quá đi mất. Hàn gì Vương gia lại thương nhớ món mì gói này đến vậy? Thế nào? Cái thứ gọi là mì gói này có thật là ngon vậy không? Vương gia, thứ gọi là mì gói này của nhiên rất ngon. Chỉ cần dùng nước mì này để nấu rau dại, cũng đủ khiến người ta thèm ăn rồi. Thượng quan đại nhân, ngài nếm thử khoai lang đi. Triệu Thanh Phong đưa một miếng khoai lang đến trước mặt Thượng quan Bắc Văn. Thượng quan Bắc Văn nhìn miếng khoai lang, rồi cắn một miếng. Ha ha ha. Thượng quan đại nhân, lúc ăn cái món này, ngài không nghĩ đến chuyện bóc vỏ rồi mới ăn sao? Mặt Thượng quan Bắc Văn đỏ bừng lên vì ngượng, vội vàng nuốt chửng miếng khoai trong miệng. Sau đó làm theo lời của Triệu Thanh Phong, bóc vỏ đi rồi mới cắn thêm một miếng. Vị của nhiên ngon hơn hẳn nha. Vị ngọt lịm, lại còn rất chắc bụng nữa. Đây là lần đầu tôi được ăn món ngon như vậy. Bắc Văn à, Khanh thấy mì gói và khoai lang này nếu dùng để cứu tế, liệu có khả thi không? Nghe thấy lời này, ánh mắt Thượng quan Bắc Văn sáng lên, nhưng rồi lại nhanh chóng tối sầm lại. Không khả thi đâu. Sao lại không khả thi? Khoai lang này rất chắc bụng, mì gói nấu cũng nhanh, vừa hay giải quyết được tình thế cấp bách lúc này. Vương gia, ngài chỉ mới thấy cái lợi của món ăn này, mà chưa tính toán kỹ thôi. Một củ khoai lang giá tận 2 văn tiền. Mì gói cho dù không thêm nguyên liệu khác thì cũng tốn mấy văn tiền một gói. Mà dân tị nạn lại có đến hàng vạn người, mỗi người ít nhất cần 4 củ khoai mới no bụng. Tính ra một ngày chi phí không hề nhỏ. Ngài không hỏi thử thì sao biết được cách này không khả thi? Vương gia, không phải hạ quan không muốn tìm hiểu, mà là cái quán này dù có lớn đến mấy thì tích trữ được bao nhiêu lương thực chứ? Cho dù có dọn sạch kho khoai lang và mì gói ở đây, cũng chẳng đủ chia cho dân tị nạn đâu. Và lại mua xỉ khoai lang tuy có thể ép giá, nhưng cũng không chịu nổi số lượng dân quá đông. Không ngờ đối phương lại là vương gia. Nghe cuộc đối thoại của 3 người họ, rõ ràng là đang sầu não vì chuyện gom lương cho dân. Trong kho mình có nhiều khoai lang như vậy, phen này không lo không bán được rồi. Đây đúng là quý nhân, là mỗi làm ăn lớn để mình phát tài. Linh Chi Hạ nãy giờ vẫn luôn nghe lén cuộc đối thoại, liền vội vàng chủ động bước tới. Thưa đại nhân, ngài đang sầu não vì chuyện gom lương thực sao? Đúng vậy, không biết chủ quán, giá khoai lang của cô có thể rẻ hơn chút không? Khoai lang còn, bao nhiêu hàng tồn? Chủ quán, việc này cô không cần xen vào đâu. Gom lương thực không phải là chuyện nhỏ. Quy mô quán ăn của cô nhỏ như thế, dù có khoai lang cũng chẳng giúp được gì nhiều. Đại nhân đừng coi thường người khác thế chứ. Tôi có lượng lớn khoai lang và lương thực, chắc chắn có thể đáp ứng được nhu cầu của các ông. Ngài cứ nói một con số đi, tôi tuyệt đối sẽ không để ngài thất vọng đâu. Cô nói lời này không phải đang đùa đấy chứ? Bây giờ vùng nào cũng toàn dân tị nạn, sao cô có thể có nhiều lương thực như vậy được? Thảo dân sao dám đùa giỡn với đại nhân. Xin đại nhân hãy tin tôi, thứ tôi cung cấp vừa rẻ lại vừa chắc dạ. Ngài cho tôi biết số lượng người đi. Dân tị nạn đại khái có khoảng bao nhiêu? Thương dân thấy quan lại đa số đều rất sợ hãi. Nhưng chủ quán này không chỉ trò chuyện với ta và vương gia, mà nói năng còn đầy tự tin như thế này. Chẳng lẽ thực sự có cách gì sao? Bản quan đã tính toán số lượng dân tị nạn, ít nhất cũng hơn 5 vạn người. Mỗi người mỗi ngày cần ít nhất 2 cân lương thực mới đủ no bụng. Một ngày là 10 vạn cân. Cô thực sự có thể cung ứng cho bằng ấy người sao? Một ngày ăn hết nhiều lương thực thế này, quả thực không phải con số nhỏ. Nhưng tôi hoàn toàn có khả năng cung ứng. Quan trọng là các ông có thể trả bao nhiêu tiền. Phía ta chỉ có 5 vạn lượng. Cô xem có thể mua được bao nhiêu lương thực. Tôi không cần tiền bạc. Nghe thấy lời này của Linh Chi Hạ,
Cả ba người đều ngẩn ngơ. Triệu Thanh Phong càng thêm kinh ngạc, chủ quán thật đại nghĩa. Hóa ra lại không thu một đồng nào, còn tự bỏ tiền túi ra cứu trợ thiên tai. Ý cô là cô không lấy tiền bạc, mà vẫn đưa vật tư cho chúng ta. Tiền bạc thì tôi không nhận, nhưng phải đổi phương thức khác. Các ông tìm cho tôi 5 món đồ ra hồn một chút. Ví dụ như châu báu hoặc bình hoa. Chỉ cần tay nghề không quá thô kệch. Các loại đồ cổ khác cũng được, để thể hiện thành ý của mình. Khoai lang trong kho các ông cứ gọi người đến chở đi trước. Đợi khi các ông tìm được đồ rồi, tôi sẽ lại nhập thêm một đợt vật tư nữa cho các ông. Cô không sợ chúng ta chở khoai lang đi rồi lại bỏ trốn sao? Nhiều lương thực thế này, đáng giá không ít tiền đâu. Sao tôi phải sợ chứ? Một người là vương gia, một người là quan triều đình, chẳng lẽ lại đi lừa dân thường như tôi sao? Tôi đương nhiên là tin các ông rồi. Tốt. Bản quan sẽ sai người đến chở khoai lang trong kho đi ngay. Còn về những món đồ quý giá cô muốn, ta sẽ nhanh chóng tìm cho cô. Cô gái chỉ dùng khoai lang đổi lấy vài chiếc bình hoa, không ngờ lại là những món cổ vật vô giá. Cô bé tới rồi à? Có đồ tốt gì muốn bán sao? Hay là muốn săn tìm món đồ gì? Lục ông chủ, tôi không phải đến tìm đồ đâu, mà muốn nhờ ông xem giúp tôi. Giá trị của chiếc bình này thế nào? Chiếc bình này màu sắc ôn nhuận, vân dạn vô cùng tự nhiên, chế tác cũng vô cùng tỉ mỉ. Đúng là đồ xịn, để nhìn kỹ hơn chút. Lục Kỳ cầm kính lúp ghé sát vào xem. Đầu tiên xem độ bóng của thân bình, rồi lật đáy lên xem mục triện. Đôi lông mày dần nhíu lại, sau đó dùng đèn pin soi kỹ thân bình. Lắc đầu một cái, vẻ mặt đầy trầm tư. Sao thế Lục ông chủ? Chẳng lẽ bình này của tôi không đáng giá? Bình này được bảo quản tốt như vậy, còn không có bất kỳ vết nứt nào. Chỉ là cái giá này tôi không dám chắc. Chẳng phải chỉ là cái bình thôi sao, mà lại không định giá được? Lúc ông chủ cứ nói giá đại khái xem nào. Tôi nghe thử cho biết thôi. Tôi thấy bình này ít nhất cũng 50 vạn. Nếu đem ra sàn đấu giá, giá có lẽ còn cao hơn nữa. 50 vạn cho một cái bình hoa, không ngờ đáng giá tận 50 vạn. Đồng khoai lang mình đưa cho thượng quan Bắc Văn cũng đâu có tốn nhiều tiền đến thế. Lục ông chủ, vậy cái bình này ông có thu không? Nếu cô muốn bán thì tôi sẽ thu mua. Có điều cô cũng vô tư quá rồi. Món đồ quý giá như thế này, sao có thể dùng túi na lan để đựng chứ? Nếu mà lỡ bị va quệt hay sứt mẻ thì thiệt hại lớn lắm đấy. Cái bình này tôi bán 50 vạn. Đúng 50 vạn. Lục Kỳ không ngờ Linh Chi Hạ lại sảng khoái thế. Ông ấy cũng là người dứt khoát, liền chốt luôn giao dịch này, đồng thời còn kết bạn WeChat với Linh Chi Hạ. Có hàng tốt thì cứ mang đến đây. Chỗ tôi đặc biệt chú trọng quyền riêng tư của khách. Chỉ cần không phải hàng đào dưới đất lên là tôi thu hết. Linh Chi Hạ gật đầu rồi rời khỏi tiệm đồ cổ. Giờ đã có tiền trong tay, đương nhiên phải chuẩn bị lương thực cho thượng quan Bắc Văn. Thế là cô hối hả đi đến chợ đầu mối, chọn một cửa hàng lương thực rồi đi vào. Chào cô, không biết cô muốn mua loại lương thực nào? Chỗ chúng tôi đều là bán sỉ cả, giá cả rất phải chăng. Ông chủ, cho 10 tấn bột ngô thực phẩm. Giá sỉ bao nhiêu tiền một tấn vậy? Hả? Cô nói gì cơ? Cô muốn mua 10 tấn bột ngô loại thực phẩm á? Hay là cô muốn mua loại bột ngô làm thức ăn chăn nuôi? Tôi muốn đúng 10 tấn bột ngô loại thực phẩm đấy. Bột ngô thực phẩm 1 tấn là 2.500 tệ. Nếu lấy từ 10 tấn thì để cô giá xỉ 2.200 tệ. Vậy tôi lấy 10 tấn bột ngô loại thực phẩm. Còn loại gạo này thì bán thế nào? Loại gạo quê này 2,1 tệ một cân. Nếu lấy nhiều thì tôi để cho 1,8 tệ. Không biết cô lấy bao nhiêu? Tôi lấy 5 tấn nhé. Vậy tôi tính giá 1,8 tệ cho cô luôn. Tôi cứ tạm đặt 2 loại lương thực này đã. Ông chủ cho tôi xin WeChat nhé. Biết đâu chiều nay tôi lại đặt thêm đấy. Đồ muốn mua thì nhiều quá, mà kho lại không đủ chỗ chứa. Giá mà kho rộng hơn chút thì tích được nhiều hơn rồi. Linh Chi Hạ không ngờ chỉ than thở vu vơ một câu, mà ước muốn lại trở thành sự thật. Sau khi mua xong lương thực về đến nhà, vừa định rót nước thì thấy tờ giấy bên cạnh lư hương. Đã kiếm được 10 vạn đồng tiền.
Quán ăn chính thức thăng lên cấp 2. Kho hàng từ 30 m² nâng cấp lên 100 m². Nếu muốn xác nhận, chỉ cần viết vào giấy rồi đặt dưới lưu hương là được. Lần nâng cấp này không có rắc rối gì, sẽ không bị dòm ngó về vấn đề đất đai. Lên cấp 3 sẽ cần đến 100 vạn đồng tiền. Không ngờ lại kiếm được 10 vạn nhanh đến thế. Linh Chi Hạ liền viết ngay một tờ giấy đặt dưới lưu hương. Rất nhanh, tờ giấy đã biến mất tại chỗ. Sau khi tờ giấy biến mất, cô ấy lập tức mở cửa kho ra. Căn kho vốn chỉ 30 m² bỗng nhiên to hẳn ra. Cô ấy sờ thử vào bức tường kho, thấy vô cùng chắc chắn, hoàn toàn không thấy dấu vết vừa mới được mở rộng. Thúy Nhi, em mau ra xem kho có phải to hơn rồi không? Từ giờ có thể chứa được nhiều đồ hơn rồi. Chẳng phải kho vốn đã to thế này sao? Hả? Chẳng lẽ chuyện hệ thống nâng cấp kho? Chỉ có mỗi mình là nhận ra sự thay đổi. Trong mắt người khác nó vẫn như lúc đầu sao? Chả trách hệ thống lại khẳng định chắc nịch rằng sẽ không nảy sinh bất kỳ tranh chấp nào. Chật chật, cái hắc này dùng sướng thật sự luôn. Qua loa giải quyết xong chuyện của Lý Thúy, Linh Chi Hạ rút điện thoại ra định đặt thêm lương thực. Nhưng lại thấy xe chở hàng đã đỗ ngay trước cửa kho rồi. Linh tiểu thư, 10 tấn bột ngô và 5 tấn gạo đều ở đây cả rồi nhé. Cả bột ngô và gạo quê đều đóng 100 kg mỗi bao. Cô kiểm đếm lại xem có đủ số lượng không. Còn về trọng lượng, nếu có thiếu bao nào, tôi sẽ bù thêm cho cô ngay lập tức. Linh Chi Hạ nhận lấy tờ hóa đơn, đếm qua các bao tải trên xe tải. Sau khi xác nhận số lượng không có vấn đề gì, liền bảo công nhân khuân hết lương thực vào kho. Ông chủ, chở thêm cho tôi 5 tấn gạo nữa nhé. Haha, tôi đi sắp xếp ngay đây. Khoảng nửa tiếng nữa là hàng tới nơi thôi. Đợi đến khi toàn bộ lương thực được bốc dỡ xong, Linh Chi Hạ mới ở trên phiếu giao hàng ký tên của mình vào. Đối với số hàng đó, cô rút ngẫu nhiên vài bao ra để cân thử. Sau khi chắc chắn trọng lượng đã chuẩn, cô lại lấy dụng cụ rạch một lỗ trên bao gạo, kiểm tra qua một lượt cả gạo quê và bột ngô. Trông chất lượng có vẻ khá là ổn áp đấy. Chỗ bột ngô này có khi còn xịn hơn cả bột mì trắng thời cổ đại ấy chứ. Nhận hàng xong xuôi, Linh Chi Hạ liền thắp nén hương lên. Nhưng hôm nay cô không mở cửa chính của quán, mà chỉ mở cửa sau kho hàng. Thúy Nhi, lát nữa thượng quan đại nhân sẽ tới lấy lương thực. Em để ý một chút nhé. Vâng, Thúy Nhi hiểu rồi ạ. Vừa dặn dò Lý Thúy Nhi xong, đầu hẻm đã vang lên một tràng tiếng vó ngựa. Linh Chi Hạ ngẩng đầu nhìn lên, chính là thượng quan Bắc Văn. Theo sau là mười mấy nhà dịch, Linh trưởng quỹ. Lương thực đã chuẩn bị xong cả chưa? Thượng quan đại nhân đến đúng lúc lắm. Lương thực đều đã chuẩn bị xong hết rồi, đều đang ở trong kho cả. Linh Chi Hạ dẫn ông ta vào trong kho, thấy bên trong lương thực chất đầy kín mít, mà còn được sắp xếp cực kỳ ngay ngắn. Thượng quan Bắc Văn đứng hình luôn. Linh Chi Hạ lấy ra một đĩa gạo quê, một đĩa ngô, đặt trước mặt thượng quan Bắc Văn. Thượng quan đại nhân, đây là gạo quê, còn đây là bột ngô. Ngài xem chất lượng có đạt yêu cầu không? Nhìn những hạt gạo trắng trong như ngọc và bột ngô mịn màng không chút tạp chất. Thượng quan Bắc Văn kích động đến mức lắp bắp cái này. Lâm trưởng quầy, chất lượng lương thực này thực sự quá tốt rồi. Gạo quê màu sắc sáng bóng, ăn vào còn có vị ngọt thanh. Bột ngô được xay tinh xảo thế này, thậm chí còn tốt hơn cả bột mì tinh luyện của chúng ta. Không biết lương thực thế này có xa xỉ quá không? Thực ra gạo lứt cũng được mà. Gạo lứt vừa rẻ vừa dễ bảo quản, không cần dùng đồ tốt thế này cho dân tị nạn ăn đâu. Mê mơ. Thượng quan đại nhân, không phải tôi không muốn đưa gạo lứt cho ngài, mà là vì gạo lứt thực sự quá đắt, còn đắt hơn cả mấy thứ này nữa.